ສອງພາສາ ເຫຼັ້ມ 2 ບົດທີ 6 ໜ້າທີ 21 ຫ້ອງ ປ.2 ຫັດຂຽນ. ນາງຄຳແພງກ່າຍບົດຂຽນຈາກປຶ້ມແບບຮຽນພາສາລາວ. ລາວພຽນຂຽນເທື່ອລະໂຕ, ຂຽນສຸດແຖວໃດກໍກວດຄືນແຖວນັ້ນໂລດ. ເມື່ອເຫັນວ່າໂຕໜັງສືງາມສະເໝີກັນ ແລະ ຊື່ໄປຕາມແຖວປຶ້ມແລ້ວ, ລາວຈຶ່ງຂຽນຕໍ່ໄປແຖວໃໝ່. ນາງຄຳແພງງວກໄປທາງຂ້າງ, ເຫັນທ້າວທອງເພັດພວມຕັ້ງໃຈຂຽນໜັງສືຢູ່ຄືກັນ. ບົດຂຽນຂອງຄຳແພງ ແລະ ທອງເພັດສະອາດ, ບໍ່ມີຮອຍລຶກ ແລະ ຂີດຂ້າ. ຄູຍ້ອງວ່າ ບົດຂຽນຂອງຄຳແພງ ແລະ ທອງເພັດສະອາດງາມ ແລະ ໄດ້ຄະແນນດີ. ນັກຮຽນທຸກຄົນຄວນເອົາເປັນແບບຢ່າງ. Song ngữ tập 2, bài thứ 6, trang 21, lớp 2. Tập viết. Nàng Khăm Pheng chép bài viết từ sách giáo khoa tiếng Lào. Cô chăm chỉ viết từng chữ. Viết xong hàng nào thì kiểm tra hàng đó lại ngay. Khi thấy con chữ đẹp, đều nhau và thẳng theo hàng vở rồi, cô mới viết tiếp hàng mới. Nàng Khăm Pheng ngoái sang bên cạnh, thấy Thao Thong Phet đang chăm chú viết bài như nhau. Bài viết của Khăm Pheng và Thong Phet sạch sẽ, không có viết tẩy và gạch xóa. Giáo viên khen là bài viết của Khăm Pheng và Thong Phet sạch đẹp và được điểm tốt. Mọi em học sinh nên lấy làm kiểu mẫu. ເພື່ອນໆ ຈື່ Subscribe ສະໜັບສະໜູນ Channel ແດ່ເດີ້.